Tiếp theo, chúng ta sẽ thực hiện nhanh quy trình của phần thực thi. Như tôi đã nói, phần hướng dẫn hoặc các bước cần làm theo. Đầu tiên, chúng ta sẽ mở một trình duyệt. Chúng ta kích hoạt Make Sense. Sau đó, chúng ta kích hoạt ở đây phần tên của các biến mà chúng ta sẽ huấn luyện. Đây sẽ là tải trọng huấn luyện. Yến chấp nhận. Trong trường hợp này, ảnh của tôi đã được huấn luyện xong. Có 400 ảnh. Trong số 20 đối tượng tự thân, và ở đây bạn có thể thấy các ảnh khác nhau được đặt và gắn nhãn tương ứng của chúng. Trong trường hợp này, đó là một con rùa. Chúng ta cũng sẽ xem phần điều khiển có nhãn và tên của nó. Sau đó, chúng ta sẽ đưa vào các hành động. Chúng ta sẽ xuất hoạt ảnh, đó là cách thực hiện và xuất ra. Trong trường hợp của tôi đã xuất rồi. Chúng ta sẽ tiếp tục bước tiếp theo. Chúng ta sẽ tạo một thư mục chung với tên Train Data. Chúng ta sẽ quan sát thư mục này ở đây, Train Data. Bên trong Train Data, có hai thư mục nữa, Images và Labels. Trong thư mục Images, chúng ta sẽ tạo hai thư mục nữa, Train và Val. Trong thư mục Train, sẽ chứa tất cả các ảnh đã thu thập. Trong thư mục Val, chúng ta cũng đưa các ảnh vào để xác thực. Có 20 ảnh để xác thực, 10 ảnh thuộc mỗi loại. Trong trường hợp của tôi đã tạo ra 21 đối tượng phát hiện. Tôi có 210 ảnh. De la descarga que se hizo del Make Essence, va a tener aquí, vamos a tener en descargas, va a tener aquí en descargas, vamos a tener lo que se ha descargado, se lo va a descomprimir y se va a obtener así una carpeta con sus valores, con los valores, esos valores de ahí van a estar en formato TXT. Từ bản tải xuống đã thực hiện của Make Sense, trong thư mục Downloads, chúng ta sẽ thấy nội dung đã được tải xuống. Chúng ta sẽ giải nén nó và sẽ có được một thư mục chứa các giá trị của nó. Các giá trị đó ở định dạng TXT. Và chúng ta sẽ đặt chúng vào thư mục có tên In Labels bên trong thư mục Train Data. Sau đó là thư mục Train, rồi đến Source. Tất cả đều nằm trong thư mục ảnh. Có thể xác nhận rằng các ảnh đã được xác định và gắn nhãn chính xác bằng cách mở chúng ra. Ở đây, chúng ta thấy rằng lớp của ảnh đầu tiên là lớp 0. Tương tự, tất cả các ảnh thuộc loại 1S, trong trường hợp của tôi là rùa, cũng sẽ thuộc lớp 0. Nhưng nếu chúng ta mở ảnh 2, nó sẽ thuộc một lớp khác, trong trường hợp này, lớp 1. Nếu chúng ta mở ảnh 3, đó là một lớp khác, ví dụ như ảnh 20, vì chúng không theo thứ tự, do Make Sense không sắp xếp ảnh theo thứ tự. Tương tự, ảnh 4 thuộc lớp 2. Và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hoàn thành 21 lớp mà tôi đã chọn ban đầu. Sau khi có cái này, bạn có thể thấy rằng các ảnh đã được thu thập và gắn nhãn chính xác để huấn luyện. Chúng ta sẽ nén thư mục này ở dạng zip. Đây là thư mục của chúng ta. Chúng ta tiếp tục mở collab của chúng ta. Trong trường hợp này, tôi đã mở nó sẵn do sự cố Internet. Đó là lý do tại sao tôi đã sao chép và mở sẵn một số chương trình vì mọi thứ đang hơi chậm. Sẵn sàng rồi, sau đó tôi tiếp tục. Sau đó, chúng ta tiếp tục. Được rồi, vậy thì ở đây chúng ta có YOLO 5. Ở đây, khả năng tương thích của chúng ta là chúng ta có một card NVIDIA. Điều này là để thực hiện xử lý Neuron nhanh hơn nhiều, vì nó đã được kết nối. Chúng ta không thể ngắt kết nối nó, nhưng nó đang chạy GPU của chúng ta rồi. Đó là NVIDIA GeoPort 740. Đó là một trong những phiên bản đầu tiên của NVIDIA. Đầu tiên, chúng ta nhấp vào nút Play trên phần thiết lập. Sau khi chúng ta chạy mã YOLO này, thư mục này sẽ được tạo, đó là YOLO 5. Sau đó, chúng ta sẽ sử dụng nó. Sau đó, chúng ta tiếp tục với thư mục đã được nén. Chúng ta kéo nó từ đây, và thư mục nén này sẽ còn lại. Chúng ta sẽ giải nén nó. Việc này tùy thuộc vào Internet hoặc dung lượng máy tính của bạn. Có thể mất một chút thời gian hoặc một chút thôi. Sau đó, chúng ta kích hoạt cái này. Ở đây, chúng ta đưa thêm mã. Dòng này mở ra. Chúng ta đặt mã này vào đây để giải nén thư mục. Đây là để cập nhật. Sau khi cập nhật xong, chúng ta có ở đây Train Data. Thư mục của chúng ta chứa ảnh. Bạn có thể thấy thư mục Train và số lượng ảnh của chúng ta. Nếu chúng ta nhấp đúc chuột, bạn có thể thấy ở phía bên phải hình ảnh mà chúng ta đang xem. Trong trường hợp này, đó là thẻ nhớ micro SD của chúng ta. Sẵn sàng rồi, tương tự như vậy. Ở đây cũng có các giá trị của tệp. Xin lỗi, các nhãn. Ở đây chúng ta có thư mục Train và mọi thứ khác đã sẵn sàng. Sau đó, chúng ta đi đến trình xem của chúng ta. Và sau khi nó được nén, chúng ta sẽ chỉnh sửa một tệp tin từ thư mục YOLO 5. Chúng ta mở ra. Chúng ta vào thư mục Data. Chúng ta tìm Coco 128.imd.
Như bạn có thể thấy trong hướng dẫn, chúng ta thay đổi tất cả các bước này từ đây. Chúng ta đặt thư mục Train và vào này để xem đường dẫn đến thư mục huấn luyện của ảnh và thư mục xác thực. Ở đây, NC là số lượng lớp. Trong trường hợp của chúng ta có 21 lớp. Và ở đây chúng ta đặt theo cùng thứ tự mà chúng ta đã đặt trong Make Sense. Xin lỗi, ở đây chúng tôi sẽ chỉ cho bạn xem. Theo cùng thứ tự mà chúng ta đặt ở đây. Trong trường hợp này nó đã bị đóng vì một lý do nào đó. Ở đây là một loại số khác. Nó chỉ đơn giản là cho các quy trình trình diễn. Chúng ta đóng từ đây, cập nhật để các thay đổi được lưu lại. Bản thân chúng ta không sử dụng bất kỳ tệp Coco 128 nào, nhưng chúng ta đang đưa ra một cấu hình mới, không có gì hơn. Sau đó, chúng ta chuyển đến phần Train. Trong phần ở đây, trong Train YOLO, B5.428 chúng ta sẽ thực hiện các thay đổi. Trong Image chúng ta sẽ đặt 224, đó là chất lượng mà chúng ta sẽ thu được từ ảnh. Trong Batches và Deep Punches là số lần lặp lại mà quá trình huấn luyện sẽ được thực hiện. Trong trường hợp của chúng ta sẽ thực hiện 80 lần huấn luyện. Chúng ta chạy, chúng ta đợi, nó bắt đầu xử lý anh và bắt đầu thu được tất cả những thứ đó. Dữ liệu, mọi thứ khác, các cột và các dòng. Khi có được điều này, sẽ mất một thời gian dài mà chúng ta sẽ đợi một chút để xem điều gì xảy ra. Nhưng hiện tại, vì tôi đã huấn luyện xong phần đó, chúng ta lại vào phần YOLO V5. Chúng ta tìm các Room Train, và đây là lần huấn luyện đầu tiên mà tôi đã đặt. Ở đây chúng ta có các trọng số mà chúng ta nhận được. Đây là lần huấn luyện đầu tiên của tôi mà tôi đã thực hiện, nó đã được lưu. Chúng ta mở nó ra, đây là Evans Soul Team. Tôi không có trọng số ở đây, tôi không nhớ các trọng số ở đâu, các trọng số đã không được lưu. Tôi không biết liệu chúng đã được lưu chưa, nhưng ở đây có hai thư mục có tên Best và Last. Các thư mục này, đây rồi, các thư mục Best và Last. Trước đây, tôi đã tải chúng xuống cho quá trình huấn luyện dài được tạo ra trong Trainer. Tôi đã tải chúng xuống và nó đã chạy đúng. Chúng ta có tỷ lệ phần trăm tương thích trùng khớp là 0,9, rất gần với 1. Đó là cách tốt nhất. Chúng ta đã thực hiện việc huấn luyện. Sau khi các thư mục được tải xuống, chúng ta chuyển đến chương trình PaintCharm của chúng ta. Trong PaintCharm của chúng ta đã có mã nguồn. Chúng ta sẽ mở thư mục Yellow Detect. Đây là thư mục và môi trường của chúng ta trong PaintCharm. Ở đây chúng ta đã có chương trình hoàn thành. Và thư mục ở trong Best, chúng ta sao chép nó vào đây. Vậy đây là một ví dụ tương tự. Đây là thư mục mà tôi đã tải xuống. Tôi đã tải nó xuống 2 ngày trước và tôi đã thử nghiệm nó. Nó ở đây. Vậy sau khi chúng ta chạy ở đây, chúng ta bắt đầu chạy chương trình Detect. Nó ở trong PaintCharm. Chúng ta chạy nó. Chúng ta mở. Đây là trình thực thi của chúng ta. Đây là môi trường của chúng ta. Vậy ở đây chúng ta có các thư viện đã được tạo, mã của chúng ta đã tạo. Ở đây chúng ta có Best. Với cái này nó sẽ là xác thực các ảnh đã được huấn luyện trước với các trọng số tương ứng của chúng. Ở đây chúng ta đặt nó trong Best. Nó ở đây, theo mặc định chúng ta sẽ lấy các trọng số này. Chúng ta chạy và tiếp tục với cái tiếp theo. Tiếp theo, chúng ta sẽ kiểm tra dự án, việc phát hiện 20 đối tượng. Ở đây chúng ta có các thư viện, mã mà chúng ta đang sử dụng. Đối với điều này, chúng ta sẽ sử dụng YOLO 5 với phần huấn luyện, những gì nó đã có với sự trợ giúp của Column. Chúng ta sẽ dừng chương trình. Nó đã chạy rồi, tôi không nhận ra. Chúng ta sẽ chạy nó. Chúng ta cũng đang sử dụng LAI Dcam trong trường hợp này. Nó cũng đã được kết nối. Để bây giờ chương trình đang chạy. Chúng ta mở cửa sổ của chúng ta trong SIM và nó đang phát hiện các đối tượng. Chúng ta sẽ đưa 20 đối tượng vào SIM để xem nó phát hiện như thế nào. Ở đây chúng ta có một vỏ bọc đánh dấu vị trí phát hiện và mức độ chính xác của nó. Chúng ta cũng có một khẩu độ phát hiện tương tự. Chúng ta sẽ tạo một khẩu độ.
Có hai cái đó. Có khẩu độ trong SIM. Chúng ta có một tin trên Facebook, nó cũng phát hiện ra. Chúng ta có 3 đối tượng, chúng ta sẽ đưa nó vào hơi nhanh một chút để nó phát hiện. Chúng ta có một con cua, chúng ta có một cái giếng, chúng ta có một vé máy bay, chúng ta có những lá bài NEPS. Chúng ta sẽ đặt thuốc lá vào đây. Đây là thuốc lá. Chúng ta sẽ bẻ cong đầu mút. Chúng ta sẽ làm cho nó phát hiện ra. Chúng ta sẽ làm cho nó phát hiện ra như một chiếc khiên, vì chúng ta sẽ làm nó thành một chiếc khiên. Chữ A được phát hiện là một huy chương vì chúng ta chỉ định phần hình tròn, nhưng bên trong chúng ta cũng có một loại màu phổ biến. Đó là lý do tại sao chữ A cũng được phát hiện là một chiếc khiên. Nó không được phát hiện là một chiếc khiên. Cái này được phát hiện là một chiếc khiên. Chúng ta đặt nó nhỏ thôi. Ít nhất thì cái này được phát hiện là một chiếc vương miện. Bên trong đồ gốm, chúng ta đặt nó như một cặp. Chúng ta cũng có màn trình diễn của Mars, bộ giò mà chúng tôi sử dụng để kiểm tra chip, một card non-PCD mà chúng tôi sử dụng làm card giò, và card giò. Tôi sẽ cho bạn xem một chút về quá trình huấn luyện. Tôi sẽ cho bạn xem một chút về quá trình huấn luyện. Tôi sẽ cho bạn xem một chút về quá trình huấn luyện. Tôi sẽ cho bạn xem một chút về quá trình huấn luyện. Tôi đã lập trình nó với 21 đối tượng. Trong trường hợp này, một trong số chúng bị lỗi. Vì vậy tôi sẽ sử dụng một bộ cộng hưởng, một van. Đây rồi, tôi đặt nó là một cái van. Đây rồi, tôi đặt nó là một cái van. Và tương tự, một con tem Amelia. Một con tem Amelia, nó phát hiện ra nó. Đây là 21 đối tượng mà tôi đã in chính xác. Cảm ơn bạn rất nhiều. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho nó nhận ra một vài đối tượng. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho nó nhận ra một vài đối tượng. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho nó nhận ra một vài đối tượng. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho nó nhận ra một vài đối tượng. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho nó nhận ra một vài đối tượng. Rằng chúng ta có sự trùng khớp của nhà chứa máy bay và khẩu độ của chúng ta. Hãy xem liệu chúng ta có thể đặt thêm một đối tượng nữa ở cùng khoảng cách không. Hãy đến với khẩu độ. Đây là khẩu độ. Nó cũng phát hiện ra pin của chúng ta. Nó có cùng mức độ trùng khớp để có thể phát hiện các đối tượng. Tôi sẽ phóng to lên một chút, và bây giờ chúng ta sẽ đặt một vài cái. Một trong những cặp, và bạn sẽ thấy rằng cũng có một phần của những lá bài. Đây rồi, hiệu ứng cũng giống như 2 đến 9. Tất cả phụ thuộc vào cách bạn đã cho hệ thống thấy, hoặc khoảng cách mà các đối tượng có thể đạt tới. Nó phát hiện ra khói, vì nó có mức độ trùng khớp theo một cách nhất định. Vậy, chúng ta đã có một chiếc khiên cho các đối tượng. Số lượng ảnh mà bạn đã chụp, không quan trọng bạn đang ở vị trí nào. Đây là những lá bài của chúng ta. Chúng ta sẽ lấy nét camera, phần lấy nét cũng rất khác nhau. Chúng ta lật lá bài và nó sẽ nhận ra ở bất kỳ vị trí nào, vì khi nó đã ở trong lá bài của chúng ta, và nếu nó ở trong lá bài của chúng ta. Đây sẽ là phần trình bày của chúng ta với nhiều đối tượng trong chương trình phát hiện.